Click vào nút khám phá DC. Bấm vào ABF Basic Module. Di chuyển cửa sổ gọn vào góc phải để dễ múa. Nhân bản khối cơ bản để làm việc. Tiến hành chọn khối và thay bằng khung bàn. Tiếp đó, chọn khối và thay bằng khung nóc chùm. Chọn tiếp khối trên và thay bằng khung, có hông bo cong góc trên. Ẩn khung bàn để tiện làm việc. Click nút điền khối. Chọn cụm ngăn kéo. Di chuyển con trỏ vào vùng cần điền, sẽ hiển thị khối màu đỏ trong suốt. Nếu đúng hãy click một cái, như vậy là ngăn kéo đã vào đúng vị trí. Giờ mình click vào nút tùy chỉnh thông số. Thay đổi số lượng ngăn kéo thành 2. Chỉnh chiều dài dây thành 450mm. Bạn có thể ẩn chi tiết hông phải hoặc đổi style sang X, dây để kiểm tra va chạm. Click chọn khung trên, sau đó thay đổi cấu tạo của phần hậu. Chọn khung bàn, thay đổi chiều cao tấm vững thành 106mm. Mình sẽ thay đổi chút thông số cho hai chân như sau. Quay một vòng xem sơ bộ nào. Nhân bản cụm ngăn kéo. Dán lại vị trí cũ. Chọn một khối ngăn kéo, sau đó hãy chọn mặt để đổi khối. Thay đổi số lượng mặt thành 2. Giờ sờ kêu lại chút cho phù hợp. Mình cho nóc dư ra trước 20mm luôn. Tiếp đến mình bổ sung thêm các tấm cấu tạo để hoàn thiện các ngăn kéo cho phần bàn. Các thao tác tương tự như các bước trên, các bạn xem qua giúp mình nhé. Chọn mặt ngăn kéo và sờ kêu lại chút là tạm hoàn thiện bàn. Mình vào bên trong của khối trên bàn, xóa bỏ các chi tiết không cần dùng. Tiếp đó mình đưa khối đợt kệ vào bên trong. Thay đổi số lượng thành 2 đợt. Chỗ này dành để mấy lọ mỹ phẩm, nho nhỏ xinh xinh. Giờ mình đưa thêm tấm cong cong vào cho nó màu mè, có chút gọi là trang trí, chứ nhìn mấy cái hộp chán mắt quá. Giờ thì mấy cái khối của mình ban đầu giờ đã giống cái bàn rồi đây. Thoát ra khỏi ABF Basic Module và tìm kiếm từ khóa gương. Đặt vào vị trí, thay đổi độ dày tấm, bán kính cong ở góc và chiều cao. Vào bên trong tấm chân giảm kích thước chân. Cho chân gối lên thùng tủ. Các bạn tiếp tục dùng các lệnh vẽ cơ bản của SketchUp để vẽ hoặc hiệu chỉnh các góc cạnh cho phù hợp nhé. Phần kệ để trên mình nối liền tấm hậu lại luôn, giảm tấm hồi phải lại. Như vậy là mình vừa dựng xong một mô hình bàn trang điểm từ những khối phác thảo cơ bản. Mình xóa các đối tượng thừa, bấm gắn nhãn để ABF tính thông số chi tiết, sắp xếp ván, để nắm sơ bộ khối lượng ván cần dùng. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau về cách đánh dấu liên kết và các thao tác kỹ thuật sản xuất cùng ABF. Chân thành cảm ơn.